Hello tất cả mọi người nhé. Hôm nay tôi có một cái bộ cửa lùa hai cánh hệ 55 của nhôm EuroVN. Thì tôi làm cái video để cho anh em tham khảo nhé. Đây là cái cách của tôi triển khai, tôi làm là như thế. Còn các bạn mà tính có thể là nhiều cách khác nhau, miễn làm sao mà nó về được cái kết quả như này mà lắp cửa lên nó chuẩn là được. Đây là cái hệ 55 này, tôi đo cho anh em xem này. Đấy, 5 phân rưỡi này. Thế còn chiều này nó được 4 phân rưỡi thôi nhá. Đấy. Còn đây người ta gọi là cây này là cây khung bao này, khung bao lùa này. Còn đây là cây cánh này. Đấy. Còn đây là cây ốp hông này. Tổng có 3 mã nhôm này là có thể làm được một bộ cửa lùa. Và dự kiến là có 3 cây nhôm này thì tôi sẽ làm một series video về các loại cửa lùa. Lùa 2 cánh, lùa 3 cánh, lùa 4 cánh. Cái bản rộng của cái cánh này được 6 phân rưỡi nha. Đấy. Đấy, cái này nó có dập gân rất là đẹp và nó các đường gân tăng cứng, nó làm cho cái cánh nó rất là khỏe. Và đây cái chỗ mà đưa kính vào ấy thì nó cũng hơi vát cạnh để nó tạo ra cái độ thẩm mỹ nhé. Cách đây 4 đến 5 năm trước thì chúng tôi làm rất nhiều cái loại cửa lùa của EuroVN này nhá. Dạo này là chưa thấy có khách nào đặt. Thế là mình tranh thủ lấy mấy cái cây nhôm cũ này ra mình làm để video để cho anh em tham khảo thôi. Cửa lùa anh em chú ý là dập cái lỗ thoát nước cho nó dài dài nhé, cho nó thoát nước nhanh. Cửa này là rộng 1 mét, cao 50 phân. Chủ yếu là làm phim cho nên là tiết kiệm nhôm thì phải làm nhỏ, vừa dễ quay vừa dễ anh em dễ hình dung. Giờ làm ke vĩnh cửu cho nó nhanh và nó khỏe. Đấy, sau khi mình siết chặt các vít và mình chỉnh cho nó phẳng rồi thì mình bắt thêm cho nó 1-2 con vít inox tự khoan nữa là nó sẽ không di chuyển được. Đấy, khi chúng ta bắt ke vĩnh cửu xong thì chúng ta phệt thêm cho 2 con vít nữa thì chắc tuyệt đối. Thì
Tôi nói cái cách tính như sau. Để cắt cửa thì cái khung bao thì đương nhiên mình cắt bằng cái kích thước 1 mét và 500 này rồi. Chiều ngang này bằng 1000 này. Chiều đứng thì bằng 500 này. Đấy, sau đó cắt chéo là ghép được thôi. Thế còn đến tính cái cánh nha. Cánh thì mình sẽ triển khai như sau. Trước tiên là tính cái chiều cao. Để tính được cái chiều cao thì cách chúng ta triển khai như sau. Chúng ta luồn cái thước vào đây. Gầm này nó cũng bằng gầm trên này này. Đấy nhá. Luồn cái thước vào đấy. Cái đầu trên nó kịch và đầu dưới này chúng ta thấy nó là 43 phân. 43 phân. 43 phân là vào là hở khoảng độ 2 đến 3 ly rồi đấy. Là có thể vào được rồi. Nhưng chúng ta vẫn phải trừ thêm một chút. Tại vì là khi mà chúng ta bắt vít vào cái cánh ấy thì nó sẽ cộm vít, cái mũ vít lên khoảng độ 2 ly gì đó. Thì bây giờ chúng ta trừ thêm cho 2 ly nữa. Vậy là đang 43 phân thì chúng ta chỉ cắt khoảng độ 428 trừ đi 2 ly nữa. Đấy. Thì chúng ta nhớ cái kết quả là 428 thì so với 500 này nó chênh là 7 phân 2 nhé. Bây giờ ta tính đến cái chiều rộng của cánh nhé. Đây, cái cửa là cửa 2 cánh này. Thì chúng ta lưu ý là khi chúng ta cắt cái cánh ấy, cái chiều rộng cánh ấy, bao giờ chúng ta cũng phải chùm lên. Đấy, chùm lên hết được cái mép này để nó chắn nước, chắn gió. Và nó ngậm vào khoảng độ 1/2 đến 1/3. Đấy. Thì chúng ta lưu ý là chúng ta đo cái phần còn lại này. Nó là 3/25, 3/3 gì đấy nhá. Thế tổng hai bên nó sẽ là 6,5 phân. Thì chúng ta sẽ triển khai cái phép tính như sau. Mở ngoặc ra này. 1000 này trừ đi 6,5 này. Đấy. Nhưng chúng ta chú ý là cái cửa 2 cánh thì nó sẽ có một cái bản nhôm nó gác lên nhau như này. Mà cái bản nhôm này là 6,5 nhá. Thì chúng ta phải cộng thêm cho nó. Đấy, thì lại cộng thêm vào đây. Cộng thêm cái bản nhôm gác lên nhau á, 65. Rồi. Sau đó tổng chia cho 2. Kết quả sẽ bằng 500. Đấy. Cái này là giản ước cho nhau được, 65. Thế còn 1000 chia cho 2 là bằng 500. Thế là chúng ta cắt cánh thôi. Đấy, bây giờ chúng ta đi cái ke phụ vào này và luồn bánh xe vào thôi. Sau đó là bắt vít. Hiện tại ở đây nó chỉ có mỗi cái loại ke bắt vít này thôi nhé. Nó chưa. Đấy, thế chúng ta luồn ke vào và chúng ta bắt vít thôi. Thế mình cắt được 45 độ chuẩn rồi. Chúng ta tháo bỏ cái nhựa này đi là vừa nhé. Luồn cái phân lông. Cái gioăng lông này chúng ta dùng gioăng 5x5 là được nhé. Ta dùng inox, vít inox 1 phân là chúng ta bắn càng dễ. Chúng ta lưu ý cái mặt cắt này nhé. Mặt cắt này nó rất là bé, cái khoang ở giữa này nó chỉ khoảng 1/2 thôi. Thực ra là chúng ta chỉ cái loại cửa này chúng ta chỉ dùng được là khóa sò thôi nhé,
chứ không, chúng ta không khoét lỗ để lắp thanh chuyển động hoặc là chốt sập được đâu. Nên là cái loại này là chỉ dùng được khóa con sò thôi. Ta lưu ý cái này phải bỏ cái nhựa ra nó mới vừa nhé. Nếu mà đưa nhựa vào là chân nó cao quá. Đấy, và chúng ta bắn một con vít vào đây. Tổng là mỗi một góc là nó phải được 4 con vít nhé. Thì nó mới đảm bảo nó ở kết cấu của nó được. Đấy, mỗi góc thì phải được 4 con vít thì nó mới đảm bảo chắc chắn nhé. Đấy, khi mình trừ là mình đã phải trừ hao cả cái mũ vít này. Đấy. Thế khi chúng ta lùa vào đây thì đảm bảo ở đây nó vẫn phải hở chân ra để đảm bảo là nó vào được nhé. Không là không lắp được cửa đâu. Đấy. Đấy, cánh nó sẽ ngồi lên như này. Đấy, chúng ta lùa hết lên trên rồi bắt đầu chúng ta thả xuống. Đấy, vừa fit chưa? Đấy, hai cái thanh giữa nó phải gác lên nhau đều như này là được. Bây giờ cho cây ốp hông vào thôi. Đây là cái núm cao su chống rung nhé. Chúng ta bắt nó vào đây. Cái cửa bé này thì một con cũng được. Cái cửa to thì phải trên một con, dưới một con. Đấy, chúng ta phải lọc bỏ hẳn cái gân này đi nhé, không là đến lúc đóng vào cửa là rất là không trượt được đâu. Đấy, lọc bỏ một cái gân bên trong. Đấy, đây là cái ốp hông thì một cái ốp bên này, một cái thì ốp bên này. Thế nó tạo thành một cái thanh móc giống như là của Sunfa, nó móc vào nhau. Chỗ này chúng ta bắt một cái chốt sò vào đây là được. Đây này, EuroVN Aluminum, nhãn hiệu là Go. Đó. Lát nữa xong rồi chúng tôi sẽ bóc hết cái tem này xem nhìn nó có đẹp không, tại vì nó sẽ nổi lên những cái đường gân trang trí rất là đẹp nhé. Và nhôm này là nó có cả ánh kim nữa, người ta gọi là kim sa đấy. Màu là màu ghi, có ánh kim. Đấy.
Ta dùng cái kìm rút chúng ta bắn đinh tán thì nó khỏi cái mũ nó mỏng hơn thì nó đỡ bị cọ vào nhôm bên này nha. Chắc không? Đấy, bây giờ thì tôi đã hoàn thành cái bộ cửa lùa hai cánh nhôm hiệu Eurovien nhé. Đấy. Thế các cách tính như lúc đầu thì đã hoàn toàn chính xác nhé. Thì tôi nhắc lại cho anh em là xem một lần nữa cho nhớ này. Đấy, kích thước chiều rộng đang là 1000, cao 500. Thế thì cách tính cánh như sau. Cánh này thì sẽ bằng cái chiều cao của khung bao này, trừ đi 7 phân 2, hoặc các bạn trừ 7 phân cũng được, 7 phân hoặc 7 phân 2. Thế là cắt được cái chiều cao của cánh. Còn chiều rộng của cánh ấy, chúng ta thấy các phép tính lằng nhằng này thôi, nhưng mà chúng ta chỉ cần nhớ là lấy cái chiều rộng của khung bao và chia đôi. Tại vì kết quả nó bằng một nửa của khung bao mà. Thế thì chúng ta chỉ cần nhớ như thế là cho nó nhanh. Còn không thì chúng ta triển khai thì chúng ta cũng tính từng bước như lúc đầu ấy, thì nó cũng ra kết quả thôi. Đấy. Sau cái bộ này thì chúng tôi lại tháo mấy cái cánh này ra và để làm cửa 3 cánh hoặc 4 cánh. Bây giờ tôi thử bóc cho mọi người xem là tại sao cái cửa lùa, hệ cửa lùa của Eurovien này nó có thể nói là rất là đẹp. Tôi thì tôi hay nói đùa là đẹp nhất Vịnh Bắc Bộ. Bây giờ bóc cho mọi người xem các đường gân của nó như này. Chưa? Đấy, nó có cái đường gân này rất là đẹp này. Đây là còn có chỗ vát cạnh này. Đẹp chưa? Hiện tại trong các hệ cửa lùa ở trên thị trường của Việt Nam thì chưa có cái cánh nào mà nó có cái thiết kế đẹp như là cái cánh của hệ lùa Eurovien này đâu nhé. Nhôm này là màu ghi và có ánh kim. Cảm ơn mọi người đã xem nhé. Hẹn gặp lại video tiếp theo.